mỏng giòn. Cái rìa bánh thiệt là mỏng luôn. Và khi mình bẻ là nó vụn ra luôn. Đó. Bánh xèo cho những chị em nào không ăn được nước cốt dừa nè, cũng như không mua được bột pha sẵn, thì đổ theo cách của Bình Khuyên chia sẻ hôm nay. Rìa bánh quá chừng giòn. Để đổ bánh xèo giòn, cách này là các cô ở miền Tây hay là các dì ở miền Tây vẫn hay đổ bánh bằng đậu nành. Mình đẩy vào đây 50g. Sau đó vo rửa sạch, ngâm nước nóng ấm khoảng 60 độ C trong vòng 2 tiếng. Nếu như có thời gian thì ngâm nước lạnh 4 cho đến 6 tiếng. Su hào hoặc là củ cải trắng, chị em mình có thể bào hoặc là cắt nhỏ đều được nha. Sau đó mình rửa sạch 400g củ cải trắng và cà rốt. Mình cho 40ml giấm, là giấm 5%. Một muỗng canh vuông đường 20g, 300ml nước lạnh. Sau đó trộn đều lại và đậy lại để qua tủ lạnh luôn. Có thể đổ măng, tức là mình mua cái mục măng về bào ra luộc. Ở đây mình có sẵn cái măng này là đã luộc chín rồi, vậy mình sẽ đổ ra, rửa sạch sẽ, cắt nhỏ. Cũng nhớ vắt thịt ráo luôn, hoặc là đổ giá. Nhân thì hôm nay mình chỉ làm nhân tôm với nhân thịt thôi. Chị em nào có thời gian thì làm thêm nhân đậu xanh cả vỏ, nấu chín hoặc là hấp chín. Nhiều hơn càng ngon. Mình sẽ mua tép bạc hoặc tôm thẻ. 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê đường, 1/2 muỗng cà phê bột nêm gà, tiêu. Trộn đều lại. Cũng có thể làm nhiều tôm hơn. Thường khi là mình đổ gấp đôi cái này luôn á. Thịt ba rọi bỏ da, cắt lát mỏng ra. Hoặc cũng có thể bằm hoặc xay cũng được luôn. 550g. Thịt này mình sẽ không ướp. Bột gạo nào cũng được. Đây là bột gạo này. Hoặc là bột này. Một gói là 400g. Tinh bột bắp, cho bột chiên giòn cũng được nữa là càng ngon. 20g. Bột mì đa dụng all purpose flour 30g. Cộng chung 3 loại bột là 450g. 1/2 muỗng cà phê muối. Một chút xíu siêu bột ngọt nếu như nhà có ăn, còn không có thì khỏi cho. Bột nghệ tùy theo chị em mình sẽ cho từ từ, bởi vì nếu như mình cho đậm quá là lấy ra không được. Mình cho khoảng 6g. Vì là nghệ ăn rất là tốt cho bao tử, thành thử ra mình cho nhiều. Chị em nào không thích ăn nghệ nhiều thì có thể cho nữa thôi, tức là 1 muỗng cà phê khoảng 3g. Sau khi ngâm nãy giờ cũng được khoảng 2 tiếng. Vo rửa sạch, cái mình bỏ cái lụa đi, cho vô máy xay sinh tố. Và mình sẽ xay với lại nước lạnh ngắt. Để cho bánh xèo giòn, chị em mình nhớ nước lạnh ngắt nha. 700ml nước lạnh ngắt. Mình sẽ cho vào từ từ, trước tiên là một chút xíu khoảng 100ml thôi. Mình cho như vậy để dễ xay. Sau đó mình sẽ cho thêm vô 300ml nữa. Mình chừa lại để một chút xíu nữa mình xay lần 2, bởi vì mình cần lấy luôn cái xác đó. Cho qua rây. Còn lại cái xác này mình sẽ cho với lại cái lượng nước lúc nãy còn lại đó. Mình xay và lấy hết xác vào trong đây luôn. Rồi lọc hết vào đây luôn. Và mình bỏ cái này đi. Một cái trứng lớn lấy cái lòng đỏ thôi. Lấy một chút xíu cái nước này đánh ra.
Sau khi cho trứng xong mình cũng đánh cho đều lên. Pha bột cho bánh giòn quan trọng, và tuy nhiên đổ bánh cũng quan trọng. Do vậy chút xíu sau chị em mình nhớ theo dõi kỹ phần đổ bánh để mình biết làm sao canh lửa thì bánh nó mới giòn. Đây là bia Heineken. Chị em nào không ăn được bia thì sử dụng cái soda không đường hoặc là nước có ga, tức là sparkling water. Đó là cái này, nó xì ra đây nè. Thật ra là ngày xưa ở nhà mình á, đổ bánh xèo bằng bia. Tuy nhiên khi mà ra nước ngoài và khi mình có con nhỏ thì mình đã nghĩ ra là cái nước có ga. Trước đây cái video Vân Khuyên đã chia sẻ nước có ga này là cách đây 2 năm đó. Đó, nó sủi ra như vậy đó. Thì cái này là soda không đường. Trong đây là 700ml nước, một lòng đỏ trứng. Bây giờ mình sẽ cho một lon bia 330ml. Tức là trong đây có 1 lít và 30ml chất lỏng. Bia làm cho bánh giòn bởi vì là trong bia nó có man. Man tức là mầm của lúa mạch đó. Sau đó mình đậy lại và cho vào trong tủ lạnh. Mình để cho lạnh trong vòng 2 tiếng để cho bột nở. Hành lá nhỏ nhỏ mình cũng cắt nhỏ luôn. Rau ăn kèm sẽ có cải xanh, rau thơm các loại, xà lách. Và ở miền Tây thì người ta sẽ ăn với lá cách hoặc là rau biền. Rau biền tức là rau mọc ngoài sông. Chua chua có nè, chát. Thêm dưa leo, đồ chua, nước mắm. Nước mắm bánh xèo sẽ có 1 cốc nước 250ml. Nước lạnh ngắt luôn. Nước nóng là nó sẽ chìm tỏi ớt. 1/4 cốc đường, tức là khoảng 60g. Quậy cho thiệt tan. Tỏi ớt mình xay nhuyễn xong cho các cái muối chanh và đừng lấy cái trắng. Mình lấy 1 trái chanh đó, tức là khoảng 50ml nước cốt chanh. Sau đó mình xay nhuyễn chung với tỏi ớt này luôn. Nước mắm bánh xèo sẽ chua nhiều. Nước mắm ngon 1/4 cốc, tức là 60ml. Chanh tỏi ớt. Rồi quậy lên. Mình có nước mắm thiệt ngon luôn. Sau khi chuẩn bị xong mọi thứ, cái này mình ngâm cũng được khoảng 2 tiếng trong tủ lạnh rồi đó. Cho hành lá trộn lên và mình đi đổ bánh luôn. Bột khi múc lên mình sẽ thấy nó lỏng như vậy đó. Nếu mà đặc là bánh sẽ bị đặc mềm, còn nếu mà lỏng quá thì lúc sau mình đổ nó bị rỗ bánh. Bánh xèo mình sẽ đổ nhiều chảo. Chị em mình lưu ý là có chảo gang hoặc là chảo nhôm, chảo nào cũng được hết mà miễn là nó phải dày. Để lửa lớn và mình cho nước và mình nấu cho nóng chảo. Trước tiên là mình cần phải cho cái chảo nó nóng lên á. Đổ bánh xèo chảo cũ á, đổ nó sẽ ngon hơn chảo mới, bởi vì cái chảo mới mà cái lớp chống dính nó tốt quá là nó sẽ tuột bánh. Cũng như là hôm nay mình đổ bằng cái bếp điện từ, nó khó đổ lắm, bởi vì khi mình nhấc lên vậy nè là lửa nó tắt luôn. Thành thử ra cái chảo nó không có nóng. Chị em nào mà mình đổ bằng bếp ga hoặc là bếp điện nó dễ hơn, bởi vì mình có thể nghiêng chảo được. Ngày xưa ở nhà mình thì đổ cái bánh xèo là có một cái cục mỡ. Cái lúc đó mình sẽ cầm mình lăn ở trên chảo như vậy nè. Mỡ nó sẽ làm cho bánh xèo của mình nó giòn hơn là đổ dầu. Mình lấy một xíu dầu ra ngoài cái chén, sử dụng cây cọ này để mình quét. Và sau khi cái nước này nó cạn rồi nè, mình cho một xí dầu ăn ít thôi. Sau đó cho cà rọi cũng như tôm, tùy theo thích cho nhiều hoặc là ít cũng được. Có chị nói là đổ như vậy thì thịt nó không chín á, thì thật ra là nó chín rồi nè, như vậy nè, rám lên rồi đó, thì lúc đó mình mới đổ bột. Rồi con tôm này nó chín đỏ như vậy rồi, và thịt ba rọi cũng chín rám lên rồi. Lưu ý là chảo mình sẽ không có cho dầu nhiều, chỉ cho một chút xíu thôi. Trước khi đổ bánh thì quậy lên, quậy đều. Đây là cái đầu tiên, có thể nó sẽ không có đẹp. Bếp mình sẽ để lửa lớn, một vá bột phải đổ như vậy. Tay mình xoay đều.
Những cái sau cùng chị em mình nhớ cho thêm một chút xíu nước vô, bởi vì nó sẽ đặc đó. Khi nó đặc thì bánh sẽ không có giòn. Nếu như mình đổ bằng bếp ga hoặc là bếp điện thì mình xoay cái chảo như vậy để cho xung quanh cái thành chín. Bếp của mình nhấc lên là nó tắt luôn rồi. Sau đó chị em mình sẽ cho dầu ăn. Lấy cây cọ mình quét một chút xíu dầu ăn thôi. Muốn giòn nhiều thì cho nhiều dầu. Đi đổ cái bên đây. Chị em mình sẽ không cần đậy nắp, cứ để như vậy từ từ nó sẽ chín nha. Cho thịt, không cần cho dầu luôn. Cho tôm, và tùy thích cho bao nhiêu cũng được. Bếp mình vẫn để lửa lớn, chờ cho đến khi thịt rám trở lại, cũng như tôm rám thì mình trở lại. Và miếng thịt nhìn vô mình thấy nó chín rồi đó, thì lúc đó cho bột. Nhớ quậy trước khi đổ nha. Lưu ý là lúc này mình không có cho dầu. Một vá bột khoảng 100ml. Cái chảo của mình là 28cm. Cái chảo mới á, thì nó sẽ trơn, nó dễ tuột hơn là cái chảo cũ. Do đó đổ bánh xèo chị em mình đổ chảo cũ thì ngon hơn. Sau đó thì châm lên. Và nhớ đừng có châm nhiều quá, bánh dày thì nó sẽ không có giòn. Nhớ xoay xung quanh. Rồi như vậy là được. Mình cho măng, cho giá. Như là cái bánh tráng. Cái mặt nó cũng đẹp nữa. Giòn rụm luôn. Chị em mình cẩn thận có chừng bể nè. Đó. Ồ, nó muốn bể luôn. Đây là cái bánh đầu tiên. Chưa được đẹp lắm, nhưng mà cũng đã xuất sắc rồi đó. Mình sẽ đổ thêm 1-2 cái nữa cho chị em mình nhìn thấy nha. Cho bánh ra, mình để đứng lên. Ôi, giòn quá chừng luôn. Và lúc này cho dầu ăn, cho xung quanh. Lấy cái cọ mình quét cho nó đỡ hao dầu đó. Không phải ăn nhiều dầu. Rồi chờ ở đây cho đến khi bánh nâu vàng ở bên dưới. Quay lại cái bánh này, mình thấy cái bánh này nó ngon quá chừng nè. Chị em mình ăn liền nha, thì nó ngon hơn. Tuy nhiên hôm nay mình phải quay phim cho chị em nhìn nè. Thử ra mình phải đổ nhiều, đó nó giòn lắm luôn á. Cái bánh nó phải như vậy là đạt đó. Mỏng giòn. Cái rìa bánh phải thiệt là mỏng luôn. Và khi mình bẻ là nó vụn ra luôn. Đó, như vậy đó. Bánh xèo cho những chị em không ăn được nước cốt dừa nè, cũng như không mua được bột pha sẵn. Giòn rụm luôn. Nó giòn quá. Trời ơi, nó muốn bể. Đổ lên. Xoay cho cái thành chảo. Nó dày bột lên đó. Và phía trong thiếu, lúc đó mình mới châm. Rồi xong. Cho măng. Lúc này mình sẽ hạ nhiệt xuống. Bếp 9 số. Mình để số 6. Cho giá. Chị em nào đổ bằng bếp điện thì cũng hạ xuống luôn. Chị em nào đổ bằng bếp ga thì lúc này nhấc cái chảo ra hoặc là hạ nhiệt xuống. Sau đó cho dầu ăn xung quanh. Nếu như mà cái bếp của mình xoay được cái chảo xung quanh nhiệt thì mình sẽ xoay cho cái rìa bánh nó giòn và nó nâu vàng lên đó.
Bếp mình để lửa lớn. Sau khi tôm thịt rám hết rồi và trong chảo nó không có dầu, nếu có dầu là tuột bột đó, nhớ quậy bột trước khi đổ. Tay phải mình xoay như vậy đó, rồi cầm cái chảo lên xoay cho bột nó bám xung quanh cái chảo hết luôn, và cũng xoay cho đều. Cho nhân măng nè, giá. Sau đó thì bếp chính số mình hạ xuống số 6. Dầu ăn cho xung quanh, mình chỉ chấm như vậy thôi. Quay qua bên đây, cái bánh của mình nó đã chín rồi, vàng giòn luôn. Cách đổ bánh xèo từ bột gạo cho một số các chị em không ăn được nước cốt dừa đó. Bánh xèo theo kiểu miền Nam có rìa bánh mỏng giòn. Và ngon ghê chưa? Nãy giờ mình đổ bánh quá chừng luôn, giòn rụm luôn. Và mình khuyên chúc toàn thể cô bác anh chị em và các bạn cùng có bánh xèo ngon cho gia đình, ăn cùng với lại nước mắm, rau sống, đồ chua. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Mình xoay để chị em nhìn thấy cái rìa bánh mỏng giòn. Bánh giòn lâu và giòn tan luôn.